Hello anh em, chào mừng anh em quay lại với cuộc phiêu lưu của cha con Kratos cùng Maximon Channel. Ở tập trước, Kratos đã đến được Aphem để tìm kiếm sức mạnh ánh sáng tại đây, nhằm xóa bỏ kết chế hắc khí của Odin. Nhưng đồng minh duy nhất của hai cha con là nữ phù thủy bí ẩn đã bị cưỡng ép quay về Midgard. Liệu những trải nghiệm và bí mật nào đang chờ đón hai cha con ở phía trước? Chúng ta tiếp tục theo dõi nhé. Sau khi nữ phù thủy biến mất, Atreus bỗng nghe được nhiều tiếng la hét trong đầu mình. Rồi nhận ra tại Aphem đang xảy ra cuộc chiến giữa yêu tinh bóng tối, Tắc F, và yêu tinh ánh sáng, Light F. Cuộc chiến giữa hai tộc này đã diễn ra từ lâu. Nhưng trước đây, khi còn sự trợ giúp của một vị thần Vanir là Frey, thủ lĩnh của Vanaheim, thì phe ánh sáng luôn giữ thượng phong. Nhưng từ khi Frey biến mất một cách bí ẩn, thì thế cục trở nên hỗn loạn như hiện giờ. Tắc F và thủ lĩnh của chúng, Svartalfheim, đã chiếm lấy đền thờ của Frey và bao bọc nó bằng lớp vỏ cứng để chặn cuộc tấn công từ phía Light F. Hai cha con đi tìm đền thờ để tiếp cận nguồn sáng, thì nhóc boy tiếp tục nghe được những âm thanh lạ. Lần này thì nó tin chắc là giọng của Faye, nhưng anh chọc không tin, mình nghĩ rằng thằng bé qua nhớ mẹ mà thôi. Rồi cả hai bị quân Đắc ép tấn công. Tên thủ lĩnh bắt cóc Atreus khiến Kratos trở nên cuồng nộ. May mắn là đã cứu được nó. Nhìn cha tức giận để cứu mình khiến thằng nhóc hiểu ra rằng cha không hề vô cảm với nó. Đường đến đền thờ ngày càng dày đặc lính Đắc F hơn, nhưng hai cha con này chiến đấu ngoan cường, phá hủy các dây leo và giải phóng nguồn sáng trung tâm. Are you injured? I'm fine. Singing. I hear her. I told you I heard her. Do you think she's in there? Kratos đưa cái rìu cho Atreus, rồi bước vào bên trong nguồn sáng để hấp thụ ánh sáng của Aphem và Bifrost. Give me your axe. I'm letting you hold my axe. What is this? Nhưng ở bên trong, anh nghe được giọng của Faye, cũng như những lời phẫn uất của Atreus bên xác của cô khi anh không có ở nhà. So if he tries, Nó không dám khóc trước mặt anh, nhưng khi một mình, but if he doesn't, nó trút ra mọi thứ với mẹ, please come back. rằng anh không bao giờ ở I nhà, know you're out there somewhere. không bao giờ quan tâm nó. Anh chưa bao giờ là một người cha tốt. Khi anh đến Jotunheim, anh đã nhìn thấy Faye, nhưng trước khi anh kịp tiếp cận cô, Kratos đã bị Atreus kéo ra khỏi nguồn sáng. Hey.
Kratos giận dữ mắng Atreus, nhưng sau đó anh chợt biết mình đã sai. Anh đã trong nguồn sáng quá lâu. Thằng bé đã chờ anh, và một mình nó đã phải chiến đấu với cả đạo quân Dark F để bảo vệ cho anh. Do lo cho anh nên nó mới kéo anh ra, Moments. để đổi lại là những câu chửi mắng của anh. Nhưng lần này, nhóc boy cũng đã hiểu được thế nào là chiến đấu vì sinh tồn khi bản thân bị dồn tới đường cùng. You left me here again. Why don't you care? That's impossible. We should go before they come back. I hope you got what you needed. Yes. Khi đang tìm đường quay về, tên thủ lĩnh Dark F bất ngờ tấn công họ. Trước sự phối hợp của hai cha con, hắn ta đã nhận lấy quả đắng cho mình. Trước khi chết, tên thủ lĩnh nói rằng họ đã gây ra một sai lầm nghiêm trọng, rằng lũ La F không tốt như họ nghĩ đâu. Những lời này khiến Atreus nghĩ rằng lẽ nào hai cha con đã giúp cho cái ác? Chẳng lẽ phe La F mới là người xấu sao? Nó là mơ hiểu ranh giới giữa thiện và ác mong manh như thế nào, cũng như vì sao mà cha nó luôn thờ ơ và không bao giờ muốn dính líu đến những rắc rối của người khác. It's crazy to think that all the realms exist in the same space. Sau khi trở về Midgar, Black breath again. họ quay trở lại ngọn núi để thanh tẩy hắc khí. See if the witch was right. Mối quan hệ giữa hai cha con cũng đã trở nên gắn kết hơn. Anh chọc dạy cho con những gì anh đã đúc kết được qua các cuộc đời chinh chiến của mình. Anh dặn nó hãy chiến đấu với một cái đầu lạnh, cùng với sự kiên nhẫn, và hơn hết, đừng bao giờ để phẫn nộ chiếm lấy mình. She was right. Come, let us finish this. Khi cả hai đi sâu vào núi, họ nhận ra đây là một khu mỏ của người khổng lồ. I don't remember. Sau khi khám phá bên trong và tìm được một cái thang để đi lên đỉnh núi, Father, thì họ bị một con rồng tên là Rayleigh tấn công. what then? What comes next? We're almost at the summit. Nothing's gonna stop us. Calm yourself, boy, and stay behind me. Yes, sir. Dù không có vị trí thuận lợi cho chiến đấu, nhưng anh chọc vẫn làm nó bị thương, khiến nó phải đào một đường hầm trong lòng núi để bỏ trốn. Vì cái thang kéo đã bị con rồng phá hỏng, nên hai cha con đành phải đi theo đường hầm của con rồng. Cuối cùng cả hai đã lên đến đỉnh núi, và Atreus phát hiện ra Shinji đang bị con rồng tấn công. Wait, boy. It's Sindri. Can you kill something that big? If we can catch it off balance. I can distract him. Father, try using one of those crystals.
Kratos đã giết chết con rồng với sự giúp đỡ của Atreus. Sau đó, Sindri đã tặng cho nhóc boy những mũi tên làm từ cây tầm gửi như một món quà cảm ơn, vì anh chọc tỏ ra lạnh lùng trước lòng biết ơn của cả người lùn. Thanks. Anh chọc của chúng ta vẫn vậy, không bao giờ muốn bất cứ ai phải chịu ơn mình. Nhưng anh đã biết cách thể hiện sự quan tâm tốt hơn khi lấy một mũi tên tầm gửi chèn vào sợi dây đeo bao tên của con cho chặt. Pain we endure. Rồi hai cha con tạm biệt Sindri để tiếp tục lên đỉnh núi. This will do for now. Good? Good. Go. Khi đang leo lưng chừng ở vách núi, thì Kratos và nhóc boy tình cờ nghe thấy cuộc đối thoại của Bandu cùng với hai người đàn ông khác đang nói chuyện với một người đàn ông bị nhốt ở trong thân cây. Chúng đang truy tìm tung tích của hai cha con. Kratos thì ngạc nhiên vì tên điên này còn sống. Còn thằng bé thì không hiểu cha con nó đã làm gì khiến phải bị truy đuổi đến như vậy. Khi ba tên đó rời khỏi, hai cha con trèo lên và phát hiện ra người đàn ông đang bị giam trong cây chính là Mimir, người thông thái nhất cũ giới và là cụ quân sư của Odin. Ông già nói mình đã bị Odin giam tại đây và tra tấn suốt 109 năm qua, thậm chí mất cả một con mắt. Lập hạt khi dưới núi cũng là để ngăn những người muốn đến cứu ông. Sau khi biết mục tiêu chuyến hành trình của hai cha con, Mimir nói rằng đây chỉ là ngọn núi cao nhất Bigger, còn đỉnh núi cao nhất cũ giới nằm ở Jotunheim. Nhưng cánh cổng nói với Jotunheim đã bị phong ấn, kể cả phòng dịch chuyển cũng không thể kết nối đến đó được. Tuy nhiên, Mimir biết cách để mở nó, và Kratos cần phải chặt đầu ông để mang ông theo, vì phong ấn này của Odin là không thể phá vỡ. Hiểu rằng Mimir cũng chán ghét Odin như nữ phù thủy, nhưng việc ông dám mạo hiểm tự nguyện bị chặt đầu như thế này cũng khiến Kratos ngập ngừng. Tin rằng nữ phù thủy sẽ cứu được ông già, Kratos vung một rìu ngoặt xớt. Rồi hai cha con đem cái đầu về nhà cô. Father, she is here. It's so good to see you again. I knew you weren't dead. Hello. Oh, can you bring a head back to life? Gặp lại hai cha con, I'm not nữ phù sure thủy I vui mừng understand what- rồi hốt hoảng khi thấy các mũi tên tầm gửi. Where Cô did đem you tiêu hủy hết các mũi tên và dặn Atreus không bao giờ Give được them dùng to chúng. me now. They were a gift. Do as she says, boy. These arrows are dangerous and wicked. You find any more, you destroy them. Understand? Do you understand? Say it. I understand. If I see them, I'll destroy them. It's all I ask. Forgive me. Do you have any idea who this is? Did you kill him? At his request. He claimed you could revive him. Me? Are you sure you heard him right? Please? Rồi hai cha con giúp cô hồi sinh đầu của Mimir, dù rằng cô tỏ vẻ khinh bỉ ông già. That's enough. Phép thuật đã thành công, và thông qua Mimir, họ lại bất ngờ được biết rằng cô phù thủy này là Freya, nữ thần cai trị các vị thần Vanir, thần của sinh sôi và săn bắn. Đồng thời cô cũng là vợ cũ của Odin. Kratos tức giận với cô vì đã không nói cho anh biết về danh tính thực sự của mình, và họ rời đi, chấm dứt mối liên minh ngắn ngủi. We are leaving, boy. But Now. You're welcome. Khi bộ ba quay trở lại hồi nai, Mimir nói rằng để mở cách cổng đi tới Jotunheim tại nơi mà ông bị giam giữ, Speak thì họ cần phải tìm được một mảnh của cây đục của người khổng lồ Thammer the Stormation. Ngoài ra còn có viên Peckrun chứa con ngự để mở khóa cánh cổng. everyone has a weakness. Lão thông thái này khá thân thiện. Lão thường kể các câu chuyện và gọi Kratos là người anh em.
còn Atreus là anh bạn nhỏ. Said that, Mimir. Ông bảo Kratos đưa ông đến cái sừng lớn ở đền thờ Tyr, và ông thổi cái sừng để gọi đại xà. Con rắn vừa thức dậy thì thấy bức tượng Thor bên cạnh cổng Muspelheim, thì nuốt chửng nó một cách bực tức. Là vị thần được xem là mạnh nhất Asgard với thần khí Mjolnir, nhưng Thor lại không thể hoàn thành trọn vẹn cuộc viễn chinh diệt chủng tộc khổng lồ của mình. Vì thành viên cuối cùng của tộc là con đại xà Jormungand lại là một đối thủ cực kỳ khó xơi, Doesn't that hurt? đến mức cả hai lưỡng bại câu thương, và Thor bị thương nặng buộc phải rút về. Còn con rắn thì cực kỳ hận Thor vì cuộc chiến cũng như mối thù diệt tộc. Nếu như theo đúng thần thoại thì cả hai sẽ có một trận tái đấu sống còn khi Ragnarok diễn ra. Mimir dùng ngôn ngữ của tộc Jotnar để nói chuyện với con rắn, nhờ nó giúp sắp xếp lại cây cầu để dẫn tới chỗ cái đục của Thammer. What is it? Nothing to be concerned about. What is he doing? Making sure we're headed in the right direction. Listen closely now. We need two things to get us into the Khi đang trên đường đi đến cái xác của Thammer, We need to learn Mimir giải thích lý do Freya khinh bỉ mình. Jotunheim. Tất cả đều có nguyên nhân rất sâu xa, Rune into the từ cuộc chiến xa xưa của hai dân tộc Aesir và Vanir. Khi đó Frey, lãnh đạo thần Vanir và là anh trai của Freya, vì muốn giảng hòa mà đi khắp cụ giới để dạy các thần Aesir cách trồng trọt và phép thuật. Tuy nhiên, thứ gì cũng có hai mặt của nó. Khi các Aesir lạm dụng phép thuật dẫn đến các sự cố, thì họ đổ tội cho Frey nên đã bắt giữ và tra tấn ông. Nhưng Frey cũng không dễ khuất phục. Ông đã trốn thoát và tháo chạy về Vanaheim. Còn các thần Vanir thì vô cùng tức giận vì sự phong ơn này. Wait, look. Đó cũng là khoảng thời gian mang rợ nhất, bạo lực nhất trong cuộc chiến giữa hai thần tộc và kéo dài suốt nhiều thập kỷ. Mimir lúc bấy giờ là quân sư của Odin. and we'll go from there. Ông nhận thấy sự hy sinh cho cuộc chiến này đã quá lớn, nên đã đưa ra đề nghị khuyên Odin kết hôn với Freya, em gái của Frey, và chính thức kết thúc cuộc chiến. Ngoài ra cũng giúp cho Odin nguôi ngoai nỗi nhớ về người vợ cũ quá cố của ông, nữ khổng lồ Fjorgyn, và cũng là mẹ của Thor. Odin rất yêu Freya. Ông cho cô trở thành nữ hoàng của các Valkyrie, tặng cho cô binh đoàn Valkyrie như của hồi môn, và các Valkyrie dĩ nhiên rất nể phục nữ hoàng của họ. Freya dù cũng rất yêu Odin, nhưng không sau đó lại bỏ ông mà đi, chỉ vì lòng tham không đáy khiến ông luôn lợi dụng để học các phép thuật từ cô. Yêu quá thành hận, Odin tước đi đôi cánh Valkyrie của Freya và nguyền rủa cô sẽ không bao giờ có thể rời khỏi Midgard, cũng như không bao giờ có thể làm bị thương bất cứ ai nữa. Đối với một chiến binh kiêu hãnh như Freya, thì lần nguyền này còn đau khổ hơn là chết. Cuộc ly hôn này cũng làm ngọn lửa chiến tranh giữa hai tộc âm ỉ cháy trở lại. Các Vanir thì trách móc Freya vì quá ích kỷ, nhưng cô lại không thể rời Midgard để nói sự thật cho các đồng bào của mình. Còn người đưa ra cái ngu kiến kết hôn này là Mimir thì bị Freya khinh bỉ, còn Odin thì tức giận giam ông vào một cái cây bất hoại và tra tấn ông suốt đời. Nói thêm về Odin thì lão là cháu của Buri, vị thần Aesir đầu tiên, và thuộc dòng dõi của Ymir, thủy tổ của người khổng lồ và của cả mọi sinh vật trong cũ giới. Không như Zeus, chỉ lo sợ về cái chết của mình. Odin là kẻ tham lam đến vô độ, sức mạnh, trí tuệ hay quyền lực. Lão muốn mình là người sở hữu và đứng trên tất cả. Vì vậy lão giết bất cứ ai dám ngáng đường mình, kể cả Ymir. Lão tước đoạt danh hiệu All Father, dùng thân xác của Ymir để tạo ra Midgard. Rồi lão tạo ra hai con người đầu tiên, Ash và Embla. Tiếp tục công cuộc bành trướng quyền lực. Ông mở rộng hậu cung của mình để nhanh chóng có những đứa con trai hùng mạnh. Và nổi bật nhất trong số họ là thần chiến tranh Tyr và thần sấm Thor. Tyr là vị thần mạnh mẽ nhất, có phần hơn cả Thor nhưng trái với cái tên thần chiến tranh. Anh lại yêu hòa bình và thường chu du khắp các vùng đất để giao lưu văn hóa và kết giao bạn bè. Lợi dụng mối giao tình của Tyr và tộc Jotnar, Odin đến nhà Tyr sắp xếp một cuộc đàm phán về hòa bình của hai chủng tộc.
Nhưng mục đích thực sự của lão là đánh cắp các bí mật về kiến thức và phép thuật ở Jotunheim. Dĩ nhiên các Jotnar phát hiện được âm mưu này, nhưng với bản tính hiền lành, họ chỉ trục xuất Odin ra khỏi quê hương của họ. Còn Tyr thì bất mãn với sự hèn hạ của cha nên chống đối rất quyết liệt. Anh hỗ trợ các Jotnar điềm phòng cánh cổng đến Jotunheim, và chỉ một mình anh với con mắt đá quý mới có thể đến đó được. Nhưng anh lại không ngờ được một việc rằng Odin lại xuống tay giết đứa con trai mà ông từng rất yêu thương. Có lẽ với lão, Tyr đã hết giá trị để lợi dụng. Sau đó, Odin phát động cuộc diệt chủng tộc Jotnar tại Midgard như chúng ta đã biết. Thấy đồng bào mình bị thảm sát, Thamur the Stormmason, một người thợ xây tài giỏi, đã quyết định xây dựng một bức tường để bảo vệ quê hương khỏi sự xâm lăng từ thần tộc Aesir. Ông muốn con mình là Rimther hỗ trợ việc xây bức tường, nhưng anh chàng không đồng ý. Anh muốn mình sống sao cho xứng đáng là một chiến binh của tộc Jotnar. Thamur tức giận nên lại đánh anh, khiến anh bỏ đi đến Midgard, mặc cho người cha già đuổi theo trong vô vọng. Ông kêu gào tên con, và những lời đó đã đến được tai của kẻ săn mồi. Thor xuất hiện, giơ cao búa tấn công ông già. Thamur dùng búa của mình đỡ đòn tấn công đó, nhưng xung lực phát ra từ hai món vũ khí khiến ông mất đà và té ngã. Ông ngã xuống đất, vô tình ngay vị trí của chiếc đục khiến nó xuyên qua đầu ông. Vậy là người cha già tội nghiệp, không thể nào nhìn con mình lần cuối. Và cái chết của ông phóng ra sức mạnh băng giá, khiến khu vực xung quanh đóng băng vĩnh cửu. Bộ ba cuối cùng đã đến được chỗ xác chết của Stormmason thì gặp Sindri. Gã giải thích rằng các người lùn có khả năng đi xuyên các chiều không gian và ẩn thân. Chỉ có loài rồng mới có thể phát hiện được, nên lần trước anh mới gặp rắc rối. Rồi anh nâng cấp vũ khí cho hai cha con. Kratos sau đó trèo lên cây búa của Thamur và đập vỡ tảng băng để đi vào bên trong. Sau khi đánh bại nhiều kẻ thù, bộ ba tìm thấy chiếc đục và gặp một trong hai gã lạ mặt đi cùng Balder trước đó. Gã này là Magni, con trai của Thor hùng mạnh và là cháu của Balder. Magni khuyên họ đầu hàng, nhưng dĩ nhiên Kratos đã từ chối. Có những việc giải quyết bằng nắm đấm thì nhanh hơn. Anh chọc bảo nhóc boy trốn đi vì rất có thể anh sẽ bị giết. Nhưng Modi, một người con trai khác của Thor, em của Magni xuất hiện, và cuộc chiến liền bắt đầu ngay lúc đó. Hai tên thân tạo ra màn tuyết để che mắt và giành lấy lợi thế. Kratos hỏi tại sao hai người lại săn đuổi họ và Odin muốn gì ở hai cha con. Magni trả lời rằng hắn không biết và cũng không quan tâm. Modi thì liên tục đả kích Atreus bằng cách sỉ nhục mẹ nó để nó mất kiểm soát. Nhưng thằng bé vẫn giữ được bình tĩnh khi nghe những lời khuyên từ cha mình. Trong khi Magni đánh lạc hướng Kratos, Modi tiếp tục kích tướng cậu bé lần nữa, và lần này đã khiến thằng cu nổi điên lên, lao vào tấn công. Kratos thấy con mình đang gặp nguy hiểm, liền lưu mạng công kích, bổ một rìu ngay giữa mặt giết chết Magni, và khiến Modi lộ ra cái đuôi chết nhát và bỏ chạy. Thằng nhóc đã an toàn, nhưng vẫn tức giận vì những lời lăng mạ, và căn bệnh của nó bắt đầu trở nên nghiêm trọng hơn. Lấy được mảnh vỡ của chiếc đục, cả nhóm quay trở lại đền Tyr để tìm Darkroon, thì gã Modi hèn hạ phục kích hai cha con và ghim chặt Kratos dưới tia sét. Hắn nói chỉ vì cái chết của Magni và việc hắn kế thừa cái búa Mjolnir từ cha mình sẽ trở thành nỗi nhục đè bám hắn suốt đời, và chỉ vì anh chọc mà hắn phải chịu như vậy. Thằng bé bảo Modi dừng lại, nhưng chỉ càng khiến Modi đứng tới xúc phạm vây, khi anh tức giận la vào hắn ta. Modi gạt thằng nhóc sang một bên và tiếp tục giật điện Kratos. Modi nói rằng hắn sẽ trở thành anh trai mới của Atreus,
và cả hai sẽ sớm hiểu rõ nhau hơn ngay sau khi hắn giết chết Kratos. Know you really well. You're gonna be my new brother. Right after I finish killing your father. Câu nói ấy đã khiến nhóc boy kích hoạt cơ thịnh nộ Spartan của mình lần đầu tiên, rồi phát bệnh và gục ngã. Khi nhìn thấy con trai ngã xuống, Kratos cố gắng đứng dậy, kích hoạt sức mạnh thần nộ của mình, làm cho Modi sợ hãi và lùi lại trong nỗi kinh hoàng. Kratos đã tước vũ khí của Modi và dồn đánh hắn ta vào tường, khiến Modi khóc thét lên và bỏ chạy. Mimi đề nghị Kratos đưa Atreus trở lại tìm Freya để được giúp đỡ, và dĩ nhiên là anh chọc chạy đi ngay không chút chần chừ. Mặc kệ việc vừa cắt đứt liên minh với Freya cách đây không lâu. Thế là trước kia anh sẽ vì sĩ diện mà mặc kệ thằng bé, nhưng trong tay anh giờ đây là sinh mạng quý giá nhất đối với anh, là minh chứng cho việc anh vẫn tồn tại, là kết tinh tình yêu của anh và Faye, là sợi dây duy nhất kết nối anh với thế giới này. Khi họ vào hang của phù thủy, lúc đầu Freya từ chối giúp đỡ Kratos vì còn dựng việc anh tỏ ra chán ghét bất cứ ai là thần. We need your help! Woman, do you hear me? It is urgent! Nhưng khi Kratos nói với cô tình hình thằng bé, Freya đã thay đổi ý định và cho họ vào. Freya! Freya nói với Kratos rằng đây không phải là bệnh thông thường, vì bản chất thật sự bên trong Atreus, cái sự thật rằng nó là thần, đang mâu thuẫn với việc chỉ nghĩ mình là một con người của nó. Để chữa bệnh, Freya hướng dẫn Kratos cách lấy trái tim của người chứng giữ cây cầu của người chết ở Helheim. Nhưng trước khi anh đi, Freya khuyên anh nên tìm một ngọn lửa không thuộc thế giới này, vì sức mạnh băng giá của cây rìu Leviathan vô dụng với cái lạnh dưới Helheim, cũng như cảnh báo anh rằng không được đi qua cây cầu vì nó là tấm vé một chiều đi vào Helheim. Freya đảm bảo với Kratos rằng cậu bé sẽ không chết và anh cũng phải sống mà trở về vì Atreus cần cha mình. Sau đó, anh chọc vội vã quay về nhà để tìm lại quá khứ đáng nguyền rủa của mình. Nhưng để cứu con trai, anh cần nó. Anh cần cặp song đao hỗn mang, Blade of Chaos. Nhìn anh bạn già trước mặt, những cơn ác mộng trước kia ùa về. Nhớ lại những tội lỗi của mình về Lysandra và Calliope khiến anh sợ hãi. Rồi bóng ma của Athena xuất hiện và chế giễu anh. Anh nói rằng anh sẽ luôn luôn và mãi mãi là một con quái vật. Quấn từng vòng xích quanh tay, như quyết định lần nữa chói chặt bản thân mình với cái quá khứ khốn nạn. Anh không phủ nhận những lời đó, nhưng anh biết lần này sẽ khác. Anh nói với Athena rằng anh vẫn luôn là một con quái vật, nhưng bây giờ anh sẽ là một con quái vật có trái tim. Vượt qua bóng ma của quá khứ, Kratos đến ngôi đền của Tyr để tới Helheim. Mimi nói với anh rằng không một ai, kể cả các vị thần, có thể sống sót trong cái lạnh ở Helheim. Khi một người chết đi, các Valkyrie sẽ đến và phán xét xem họ xứng đáng là một chiến binh hay không, và đưa họ về Valhalla, cung điện của các thần Aesir để gia nhập đội quân của Odin. Còn những ai không xứng đáng thì sẽ trở thành linh hồn lang thang dưới Helheim, chịu sự phán quyết của người gác cầu để được phép đi qua cây cầu. Nhưng số lượng linh hồn dưới này phải hơi quá đông. Không lẽ đã có gì xảy ra cho các Valkyrie? Kratos cuối cùng cũng đã đến được cây cầu, và một cuộc chiến dữ dội nổ ra với Control chứng dữ.
Anh mang da của anh chọc vẫn khủng bố như ngày nào, nên Kratos dễ dàng chiếm lấy thế thượng phong và móc trái tim Control. Now the heart, brother. You'll have to get your hands dirty. Anh hiểu hậu quả của việc này là như thế nào. Không có người chứng giữ, tình hình đang quá tải ở Helheim sẽ càng hỗn loạn hơn. Need nothing more. Nhưng anh không còn cách nào khác. Better not to linger here, though. Ngay khi Kratos chuẩn bị rời đi, anh thấy được ảo ảnh của Zeus. Mimi ngạc nhiên khi Zeus là cha của anh. Cảm thấy bối rối. Zeus? Kratos hỏi Mimi, làm sao mà Zeus lại ở đây? Your father was Zeus? Mimi nhắc nhở anh rằng đó chỉ là ảo ảnh và đừng bao giờ đi qua cây cầu. Trên đường trở về Midgard, Mimi kết nối các dữ kiện lại với nhau. Mối quan hệ giữa Kratos và người có tên Athena, lưỡi kiếm lửa của anh ta, Zeus là cha anh ta, và làn da trắng như tro của anh. I'm dangling. Ông lão nhận ra rằng cái đầu của mình đang được treo lủng lẳng bên hông của gót sọ Sparta mang rợ. Don't mistake me, brother. Kratos lạnh lùng khi nghe cái tên đó và mắng ông già đừng bao giờ gọi anh như vậy. Take in. Mimi không sợ hãi, mà còn tán thành chuyện Kratos giết gần hết gia phả nhà mình, Say nothing to the boy. và cũng khuyên Kratos hãy nói với Atreus về dòng máu thân của mình. Vì sớm muộn nó cũng phải biết bản chất thật sự của mình. Has to know. Nhưng Kratos không muốn tiếp tục chủ đề này. Look, I get it. You Hành trình của anh ngày càng gian nan hơn, và đồng thời anh Chọc cũng nhận ra rằng nhóc boy quan trọng với anh như thế nào. You're a boy. Dù rằng bởi vì có thằng bé bên cạnh khiến cho anh có một điểm yếu chí mạng, nhưng anh chấp nhận, Can't begin. thậm chí phải đào lại quá khứ khốn nạn của mình để cứu nó. It's all connected. Và mặc dù anh không muốn gây thù oán gì với những thần Aesir, nhưng với việc lũ này liên tục dồn ép, Very well. liệu anh Chọc còn có thể nhịn? Hay sẽ trở lại là anh Chọc tàu gấu ngày xưa, gặp thần giết thần để bảo vệ con trai mình? Just go. Anh em hãy cùng đón xem vào tập sau nhé. Đừng quên like và subscribe cho Maximon để theo dõi video sớm nhất nhé. Hẹn gặp lại anh em ở video sau.